Eimi Electrician sen la ka hin lim ki rove video ma sa extension ko in sim chu Khat lan ni he team lo anum jin tu nya he abailam na thei pen chana in sim ki di hi ji sun lung lo ten chaina san na veo te tu nya thil ka hin za di ho chu hele a khat na electric wire lại gửi Ahin anh nhìn nào chứ socket 3 pin socket ở cái tiền thom nào chứ switch Ahin cho lại anh nào chứ switch box tu nhà cái hình mình tiếng hay là 3 way switch box ở cái tiền if is a 3 way switch box cái tiền tiền là switch khát hi way khát à cái gì mà hình Hiche switch box ahe switch thuma kat ji a chu three way switch box ki tia hi twin extension code sin na cha navigate ta he te so le tu ni video in sponsor wa Molly electrical te chunga Eimi electrician ho minin ki pa thu ka hin sei amo ditia jong he screen a jong chong ki ta do in another level Koita bang electric pots electric till and they oh my la Molly electrical stay here any contact level discounts on kilometer tan abozi ve Thei close up kan boarding ban le extension ko sim chu test in ball ki du he Chuleh chehi 3 pin plug a kitie ma hi socket to su tu na ho ki jang ji hai Chi agui hi socket akitu hitan testing jone bolta hote extension ko simu chu alor hin seven chule a chai chan in ve ho zo si chunga na bon chawin ki pa tu ka in seven video feedback zong na hin pi jong win ki pa tu ka in seven chule feedback zong Nahin pi jing theo hin Nahin support jing win lang so lại cái hòn dòng electric lang to Kisai các thầy khăm over khát lên như phát xuống pi thầy Jing video dòng cái hình bộ jing điều hình để diễn nó support là cái ngay cho jing về cái bảo về